Không phải Athens hoa lệ, cũng chẳng phải Corinth giàu có, mà chính Sparta, thành bang khắc kỷ của Hy Lạp cổ đại mới là nơi khiến cho phần còn lại phải dè chừng. Trong khi mọi người mải mê xây dựng các nền văn minh triết học, nghệ thuật và thương mại, thì người Sparta lại lựa chọn một con đường riêng, khép kín, đơn giản và phục tùng lý tưởng chiến binh. Nhưng đằng sau những tấm khiên đồng và mũ giáp đỏ rực ấy thì những chiến binh này có gốc gác từ đâu, và tại sao một thành bang nhỏ bé lại có thể gieo rắc nỗi sợ cho cả một thời đại? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nha. For Sparta! For freedom! To the death! Sparta, nơi sinh sống của những chiến binh xưa. Nếu Athens phát triển trên một nền hải cảng mở ra thế giới, thì Sparta lại được thiên nhiên che chắn như một pháo đài khép kín, dựng lên không phải bởi gạch đá mà bằng núi non. Tọa lạc ở vùng Laconia, thuộc phía nam bán đảo Peloponnese, phần lớn nhất và là cực nam của Hy Lạp nhô ra Địa Trung Hải. Nhưng điều đặc biệt là nơi đây không phải là một thành bang ven biển, cũng chẳng hứng thú với thương mại hàng hải. Nó nằm ở sâu trong đất liền, được bao bọc bởi những dãy núi hiểm trở như Taygetus ở phía tây và Panon ở phía đông. Từ Athens mà muốn vào Sparta, người xưa phải đi qua con đường núi gập ghềnh với nhiều đoạn dốc đứng. Đây cũng chính là địa hình khiến cho các đội quân ngoại lai phải chùn bước trước khi vung gươm. Nơi này còn có thung lũng Eurotas, một thung lũng hẹp nhưng dài. Đây là một trong số ít nơi có khả năng canh tác ở miền Nam Hy Lạp nhờ nguồn cung cấp nước quý giá từ sông Eurotas. Tuy nhiên, lượng nước ấy chưa đủ để giúp cho nền nông nghiệp ở đây phát triển như là Thessaly hay là Boeotia. Một điểm đáng chú ý khác là sự tách biệt tự nhiên. Nếu các thành bang Hy Lạp khác thường xuyên giao thương và mở rộng tầm ảnh hưởng ra biển, thì Sparta gần như quay lưng lại với đại dương. Dù Laconia có đường bờ biển dọc theo vịnh Laconia, nhưng thành bang Sparta lại nằm cách xa bờ tới hơn 30 km. Họ không có cảng lớn nào trong vùng có thể sánh với Piraeus của Athens và cũng không có truyền thống đi biển mạnh mẽ, từ đó góp phần làm cho Sparta trở thành một xã hội khép kín, không chịu ảnh hưởng nhiều từ các luồng văn hóa, hàng hóa hay tư tưởng bên ngoài. Nhưng điều ấy cũng khiến cho nơi đây gần như bất khả xâm phạm, Taygetus ở phía tây và Panon ở phía đông, với những vách đá dựng đứng cùng với điểm cao nhất đạt 2.405m, giống như một bức tường tự nhiên ngăn cách Sparta với phần còn lại của bán đảo. Còn phía nam là biển, vốn không được khai thác nhiều nhưng đủ để đóng vai trò như một bức rèm chắn. Ngoài yếu tố núi và sông, vùng Laconia còn có địa chất đá vôi phổ biến, khiến cho nguồn nước ngầm bị hạn chế. Điều này buộc người dân phải tận dụng từng giọt nước, khơi dòng sông nhỏ, đào kênh dẫn thủy và sống quen với sự thiếu hụt. Đồng thời cũng góp phần tôi luyện một xã hội tiết chế trong tiêu dùng, cứng cáp về thể chất và nghiêm ngặt trong sinh hoạt. Không phải tự nhiên mà sự thô ráp trong đời sống của người Sparta lại được ca ngợi như một đức hạnh. Nó không phải là lựa chọn mà là hệ quả tất yếu từ môi trường mà họ đang sống. Bên cạnh đó, địa lý cũng có ảnh hưởng đến mô hình xây dựng đô thị của Sparta. Khác với các thành bang của Hy Lạp cổ đại có trung tâm đô thị rõ ràng với chợ, thành cao và tường thành bảo vệ, thì Sparta phát triển theo dạng phân tán. Trong đó, thành bang sẽ bao gồm nhiều làng nhỏ liên kết với nhau mà không có một bức tường thành kiên cố nào bao quanh. Đối với người ngoài, đây có thể xem là sơ suất về mặt phòng thủ, nhưng với người Sparta thì họ tin tưởng vào sức mạnh quân sự hơn là thành lũy vật chất. Nguồn gốc chủng tộc của người Sparta. Về mặt truyền thuyết, người Sparta giải thích nguồn gốc của mình gắn liền với các huyền thoại lập quốc. Đầu tiên là câu chuyện Sparta được thành lập bởi một người anh hùng tên là Lacedaemon, con trai của thần Zeus và một nàng tiên nữ tên là Taygete. Sau đó, ông lấy vợ là Sparta, con gái của một vị vua địa phương, rồi đặt tên vùng đất theo tên của mình là Laconia và thành phố theo tên vợ là Sparta. Ngoài ra còn có một câu chuyện với nguồn gốc sâu xa hơn liên quan đến Heckwin, vị anh hùng vĩ đại với 12 chiến công lẫy lừng. Nhưng điều đặc biệt không nằm ở bản thân Heckwin mà nằm ở những người mang dòng máu của ông, được gọi là Heraclidae. Theo huyền thoại, các hậu duệ của Heckwin được nghe một lời tiên tri rằng họ sẽ trở về vùng đất của tổ tiên mình. Lấy đó làm động lực, họ tiến hành công cuộc giành lại các vùng đất được cho là của mình, và sự kiện này được gọi là sự trở về của người Heraclidae, hay còn gọi là cuộc xâm lược Dorian. Trong câu chuyện truyền thuyết đó, các hậu duệ của Heckwin đã tiến đánh vùng Laconia, lật đổ những thế lực cũ vốn là con cháu của vua Menelaos và từ đó thiết lập một trật tự mới. Tuy nhiên,
Nếu gạt lớp vỏ huyền thoại sang một bên thì rõ ràng chúng ta đang nói đến một sự kiện lịch sử. Đó là làn sóng người Dorian đến từ vùng núi phía Tây Bắc, di cư xuống phía nam bán đảo Peloponnese vào khoảng thế kỷ thứ 12 trước công nguyên, thời kỳ hậu sụp đổ của nền văn minh Mycenaean. Họ mang theo ngôn ngữ, tập tục và cả mô hình tổ chức xã hội riêng biệt. Những người này cũng mang theo các vũ khí làm bằng sắt để thay thế đồ đồng của người Milesian. Đó là dấu hiệu cho thấy người Dorian không chỉ đến để chinh phục mà còn mang cả thời đại đổ sắt và mở ra thời kỳ đen tối, thay đổi hoàn toàn cấu trúc xã hội ở đây. Họ cũng khiến cho người Milesian bản địa bị đẩy xuống vị trí thấp hơn hoặc là trở thành tầng lớp bị trị, thậm chí là bị đồng hóa văn hóa. Chính từ sự kết hợp ấy mà hình thành nên một cộng đồng mới gọi là người Sparta. Về cơ bản, nhóm người này là một bộ phận của người Dorian nhưng không giống tất cả các cộng đồng Dorian khác. Họ phát triển theo hướng đặc biệt vì họ sống khép kín hơn, kỷ luật hơn và triệt để hơn trong cách duy trì bản sắc. Trong khi các thành bang khác của người Dorian như là Corinth hay là Argos đã dần hòa mình vào dòng chảy thương mại, nghệ thuật và dân chủ của Hy Lạp cổ đại, thì Sparta vẫn cố thủ với các giá trị nguyên thủy. Bên cạnh đó, không thể bỏ qua yếu tố ngôn ngữ khi bàn về nguồn gốc của người Sparta. Họ nói phương ngữ Doric, một trong ba nhánh chính của Hy Lạp cổ, bên cạnh Ionic và Aeolic. Điều thú vị là phương ngữ này rất bảo thủ, ít bị pha trộn và giữ được nhiều đặc điểm cổ xưa. Ngôn ngữ cũng như xã hội đã phản ánh một nền văn hóa khép kín và luôn cố gắng giữ mình thuần khiết trước các thay đổi đến từ bên ngoài. Ngay cả chữ viết cũng được người Sparta sử dụng một cách tối giản, phục vụ hành chính, luật pháp hoặc là tôn giáo, chứ không phải cho thơ ca hay văn chương. Cấu trúc xã hội 3 tầng, nền độc tài chiến binh. Không có thành bang Hy Lạp cổ đại nào lại mang trong mình cấu trúc xã hội độc đáo và cứng nhắc như là Sparta. Họ duy trì một chế độ đầu sỏ, tức là quyền lực chỉ nằm trong tay một số ít người có tiền. Từ đó, toàn bộ quyền lực được thiết kế xoay quanh 3 trụ cột xã hội phân tầng chặt chẽ và mọi cá nhân đều buộc phải chấp nhận vị trí đã được định đoạt từ khi sinh ra. Đứng ở đỉnh cao quyền lực là tầng lớp Spartiate. Đứng đầu là hai vị vua theo chế độ cha truyền con nối. Cả hai cùng nắm quyền cai trị cùng lúc. Họ đến từ hai dòng họ Ajat và Eurypontis. Hệ thống song vương này không phải để nhân đôi quyền lực mà để kiềm chế lẫn nhau và tránh sự lạm quyền. Cả hai vua đều có vai trò tôn giáo và quân sự, nhất là khi ra chiến trường, nhưng quyền lực của họ bị giám sát chặt chẽ bởi các cơ quan khác, nhất là Gerousia và Ephor. Trong đó, Gerousia là hội đồng trưởng lão gồm 28 người trên 60 tuổi cộng với hai vua, có nhiệm vụ đề xuất luật và xử án các vụ trọng tội. Còn Ephor là một nhóm gồm 5 quan chức dân sự, có quyền kiểm soát hai vị vua, điều hành hành pháp và có thể phế truất một vị vua nếu đi chệch khỏi lý tưởng chung. Dưới Gerousia và Ephor là Apella, hội đồng gồm toàn bộ công dân nam Spartiate từ 30 tuổi trở lên. Nhóm người này có quyền biểu quyết các đề xuất từ Gerousia, bầu chọn Ephor và các chức vụ quan trọng, nhưng không có quyền khởi xướng chính sách. Họ không phải là nghị sĩ theo một mô hình dân chủ kiểu Athens, mà là người phê duyệt cho một mô hình kiểm soát chặt chẽ từ trên xuống. Ngay dưới Spartiate là tầng lớp Periiki, được gọi là công dân hạng 2. Họ là những cư dân sinh sống ở khu vực ngoại ô Sparta, không có quyền chính trị nhưng vẫn được xem là người tự do. Periiki không trải qua hệ thống giáo dục Sparta, không tham gia vào các bữa tiệc bắt buộc và cũng không sở hữu đất do nhà nước phân phối như là Spartiate. Nhưng họ là lực lượng giữ cho nền kinh tế Sparta vận hành với nghề thủ công, thương mại và thậm chí là cung cấp binh lính cho quân đội trong các chiến dịch. Điều đặc biệt là mặc dù không phải công dân nhưng Perikiri vẫn được tôn trọng hơn so với tầng lớp Helot đứng ở đáy xã hội. Những người này chính là nền móng bị bóc lột để duy trì cấu trúc trên. Họ là nô lệ công xã, chủ yếu là tù binh từ các vùng đất bị chinh phục như là Messenia. Khác với nô lệ tư nhân ở Athens, Helot thuộc về nhà nước nhưng bị phân cho các gia đình Spartiate để canh tác đất đai. Đồng thời, họ phải giao phần lớn sản phẩm thu hoạch cho chủ, sống trong sự giám sát và đàn áp liên tục, không có quyền sở hữu, không được học chữ và không được kết hôn tự do. Tuy nhiên, chính vì Helot quá đông và ẩn chứa nhiều mối nguy hiểm tiềm tàng, nên người Sparta luôn duy trì một cơ chế kiểm soát tàn bạo. Hàng năm, khi Ephor nhậm chức, họ sẽ tuyên bố chiến tranh với Helot để hợp pháp hóa các vụ giết người mà không cần lý do. Nhóm thanh niên mới tốt nghiệp thường được cử tham gia cảnh sát mật, một chiến dịch ám sát Helot ban đêm. Đây vừa là bài kiểm tra dũng khí, vừa là thông điệp chính trị, đó là nhà nước sẽ không bao giờ để Helot có cơ hội trỗi dậy. Ngoài 3 tầng lớp chính, còn tồn tại một số nhóm phụ, chẳng hạn như Neodamodae là những Helot được trả tự do sau khi phục vụ quân sự xuất sắc,
hay Hippomioni là những Spartiate bị giáng cấp vì vi phạm kỷ luật. Các nhóm này thường sống bên lề, không được hưởng đầy đủ quyền lợi và không thể quay trở lại vị trí cũ. Chiến công lừng lẫy và sự tôn sùng chiến tranh. Nhìn vào lịch sử Hy Lạp cổ đại, có thể thấy người Sparta không ngại tham gia xung đột và chiến trường là nơi mà họ thể hiện sức mạnh vượt trội. Chiến công làm nên tên tuổi Sparta trở thành bất tử trong ký ức hậu thế là ở trận Thermopylae diễn ra vào năm 480 trước công nguyên. Lúc đó, vua Leonidas đệ nhất đã dẫn theo 300 chiến binh và sau đó tập hợp được tổng cộng khoảng 7.000 binh lính Hy Lạp khác. Còn về phía Ba Tư, sử gia Herodotus chép rằng Xerxes đệ nhất đã huy động tới 2.600.000 quân, nhưng các học giả hiện đại ước tính con số thực tế là 120.000 cho đến 300.000. Dù vậy thì người Ba Tư vẫn có số lượng áp đảo hoàn toàn. Dù biết chắc rằng mình khó mà sống sót nổi, vua Leonidas và các chiến binh đã không hề lùi bước. Họ chiến đấu suốt 3 ngày liên tiếp để cầm chân quân Ba Tư và tạo điều kiện cho phần còn lại của Hy Lạp có thêm thời gian chuẩn bị cho một cuộc kháng chiến dài hơi. Dù thất bại về mặt chiến thuật, nhưng trận Thermopylae lại trở thành biểu tượng không thể lay chuyển của lòng dũng cảm, của việc chấp nhận cái chết như một hình thức tối thượng và của lòng trung thành với lý tưởng. Sau đó không lâu, trong trận Plataea vào năm 479 trước công nguyên, khi Liên minh Hy Lạp chống lại đế chế Ba Tư hùng mạnh, lực lượng Sparta dưới sự chỉ huy của tướng Pausanias đã giữ vai trò quyết định. Dù tiếp tục bị lép vế về mặt quân số, nhưng sự vững chắc trong đội hình quân sự chữ nhật cùng khả năng kiềm chế và sức mạnh đồng đều của từng cá nhân đã giúp cho họ tạo nên chiến thắng oanh liệt, qua đó đẩy lùi hoàn toàn tham vọng của người Ba Tư ở châu Âu. Không chỉ vậy, sức mạnh của người Sparta còn được thể hiện qua chiến tranh Peloponnese. Đây là một trong những cuộc xung đột khốc liệt và kéo dài nhất thế giới cổ đại, diễn ra giữa hai thế lực lớn nhất Hy Lạp thời bấy giờ, đó là Liên minh Delian do Athens đứng đầu và Liên minh Peloponnese do Sparta cầm trịch. Chiến tranh bắt đầu từ năm 431 trước công nguyên và kéo dài suốt gần 3 thập kỷ, cho đến khi kết thúc vào năm 404 trước công nguyên với sự thất bại của Liên minh Delian. Đây cũng chính là cột mốc đánh dấu sự suy tàn của thời kỳ hoàng kim Athens và sự trỗi dậy ngắn ngủi của Sparta. Cuộc chiến này không đơn thuần là sự tranh giành lãnh thổ mà còn phản ánh hai mô hình xã hội và quyền lực đối lập, với một Athens dân chủ, phồn vinh về mặt văn hóa và hàng hải, đối đầu với một Sparta bảo thủ, quân phiệt và lấy sức mạnh lục quân làm cốt lõi. Trong suốt thời gian diễn ra chiến tranh, cả hai phe đều trải qua những bước ngoặt lớn khi Athens bị dịch bệnh tàn phá và mất đi nhà lãnh đạo Pericles. Còn Sparta nhận được sự hỗ trợ tài chính và hải quân từ đế chế Ba Tư, nên họ đã xây dựng một hạm đội đủ sức mạnh để đánh bại Athens trên chính sở trường của đối thủ. Đặc biệt, trận Aegospotami diễn ra vào năm 405 trước công nguyên là đòn quyết định khi hạm đội Athens bị tiêu diệt gần như toàn bộ, khiến cho thành phố không còn khả năng chống cự và họ đã phải đầu hàng sau đó một năm. Tuy giành thắng lợi, nhưng Sparta cũng dần bước vào thời kỳ rạn nứt và thoái trào, qua đó mở đường cho các thế lực mới trỗi dậy trong thế giới Hy Lạp cổ đại. Chọn lọc công dân Sparta khi sự sống phải qua kỳ sát hạch. Ở nhiều nơi, một đứa trẻ mới sinh ra là niềm hạnh phúc thuần khiết, được nâng niu, chúc phúc và được yêu thương vô điều kiện. Nhưng đối với Sparta, khoảnh khắc ấy không phải là khởi đầu của sự sống, mà là bài kiểm tra đầu tiên để xem liệu đứa trẻ đó có xứng đáng được sống hay không. Cụ thể thì ngay từ khi một bé trai sinh ra, người mẹ đã phải tắm cho con mình bằng rượu để kiểm tra tình trạng của đứa bé. Nếu đứa trẻ sống sót, nó sẽ được đưa đến hội đồng trưởng lão. Ở đây, họ sẽ kiểm tra kỹ lưỡng cơ thể của em bé, như là có dị tật hay không, có yếu ớt hay không và có dấu hiệu gì cho thấy sẽ trở thành gánh nặng trong cộng đồng hay không. Bởi vì khi những đứa trẻ được cho là hoàn hảo về mặt thể chất thì mới được công nhận là đáng sống, trong khi các em bé còn lại thì không cần suy xét đến lòng thương mà sẽ bị ném vào một vực thẳm được gọi là tiền gửi ở núi Taygetus. Hành động này tuy tàn nhẫn nhưng theo quan niệm của người Sparta thì việc nuôi dưỡng một đứa trẻ ốm yếu chính là gieo rắc bất hạnh cho chính nó, cho gia đình và cho toàn xã hội. Nếu một đứa trẻ không thể cầm vũ khí, không thể đứng vào đội hình phalanx có hình chữ nhật và không thể phục vụ lý tưởng chiến binh thì sự tồn tại của nó là không cần thiết. Đó là tư duy rất khác với phần còn lại của thế giới Hy Lạp, nơi con người thường được đánh giá theo nhiều khía cạnh như là trí tuệ, đạo đức, nghệ thuật hay triết lý. Nhưng ở Sparta, chuẩn mực duy nhất là sức mạnh thể chất và khả năng hòa nhập vào bộ máy quân sự. Do đó, cái gọi là lòng nhân từ cá nhân sẽ không thể vượt lên trên lợi ích tập thể. Trong thời cổ đại, người Sparta không phải là cộng đồng duy nhất thực hiện hành động trên.
Tuy nhiên, điểm khác biệt ở đây là Sparta không làm điều đó như một hành động bất đắc dĩ mà biến nó trở thành một quy chuẩn có hệ thống. Tức là không phải gia đình nào đó lén lút bỏ con mà là chính nhà nước sẽ đứng ra thực hiện với sự đồng thuận của toàn xã hội. Quá trình này không bị giấu giếm và không bị xem là bi kịch, mà ngược lại, nó được chấp nhận như một lẽ đương nhiên để bảo vệ sức mạnh dân tộc. Nhưng mặt khác, không thể phủ nhận rằng quy trình chọn lọc ấy đã đóng vai trò thiết yếu trong việc duy trì một đội ngũ chiến binh tinh nhuệ. Chính vì không để những kẻ yếu lọt qua, Sparta mới có thể duy trì một xã hội có tỷ lệ chiến binh khỏe mạnh cao hơn hẳn so với các thành bang khác. Những chiến công lừng lẫy như tại Thermopylae, Plataea hay Leuctra đều là kết quả trực tiếp từ chính sách ưu sinh cực đoan ngay từ đầu đời. Giáo dục Agoge, hệ thống rèn luyện chiến binh thần thánh. Sau quá trình sàng lọc công dân Sparta, những đứa trẻ sống sót sẽ tiếp tục lớn lên trong vòng tay gia đình. Nhưng từ 5 lên 7, một bé trai sẽ bị tách khỏi cha mẹ và bắt đầu bước vào chương trình huấn luyện quân sự. Đây là một quá trình kéo dài đến năm 20 tuổi và chia thành nhiều giai đoạn với các mức độ huấn luyện khác nhau. Mọi thứ sẽ được quy chuẩn hóa, từ giờ giấc, ăn uống, luyện tập đến cả cách nói chuyện. Do đó, người Sparta mới nổi tiếng với lối nói ngắn gọn, sắc sảo và chính xác. Một trong những điều làm cho quá trình này trở nên đặc biệt chính là triết lý lớn lên trong sự thiếu thốn. Trẻ em không được ăn no, không được mặc ấm và không được chăm sóc tận tình. Chúng được khuyến khích ăn trộm thức ăn để sinh tồn, nhưng nếu để bị bắt thì sẽ bị trừng phạt rất nặng. Không chỉ để thể chất được rèn luyện, tinh thần cũng được nhào nặn đến mức khắc nghiệt. Các bé trai phải chịu đựng đau đớn, bị đánh đập, bị thử thách bằng cách chịu lạnh, chịu đói và thậm chí là chịu nhục. Tất cả đều được dạy rằng không được khóc, không được kêu ca và tuyệt đối không được sợ chết. Thậm chí, họ còn tạo ra cuộc thi đánh roi với việc các thiếu niên Sparta bị đánh bằng roi trước đền thờ thần Artemis và ai chịu đựng được lâu nhất mà không gục ngã thì được ca ngợi như anh hùng. Từ năm 12 tuổi, các cậu bé đã bước vào giai đoạn khắc nghiệt hơn. Sự phụ thuộc và tiện nghi vật chất bị triệt tiêu để rèn luyện tinh thần độc lập và sức chịu đựng. Những đứa trẻ cũng bắt đầu được chia thành các nhóm nhỏ và khuyến khích cạnh tranh với nhau. Đến giai đoạn cuối cùng của chương trình, tức là giai đoạn từ 18 cho đến 20 tuổi, các chàng trai sẽ được thử thách với dịch vụ bí mật. Những cậu thanh niên khỏe mạnh được đưa ra khỏi thành phố mà không có vũ khí rõ ràng, phải sống sót trong tự nhiên, đồng thời thực hiện các nhiệm vụ trinh sát, theo dõi hoặc ám sát các Helot. Ai vượt qua được sẽ được trở thành công dân Spartan chính thức, được cấp đất, được vào đội hình chiến đấu và quan trọng nhất là họ được công nhận như một phần của Sparta. Cũng kể từ đây, nếu sống sót qua các cuộc chiến thì họ sẽ ở trong quân đội đến năm 60 tuổi. Tuy nhiên, hệ thống ấy cũng mang trong nó một hạt giống của sự lụi tàn. Vì quá khắt khe nên số người đủ tiêu chuẩn trở thành Spartiate ngày càng suy giảm, trong khi số công dân đủ sức gánh vác quốc phòng và chính trị không còn nhiều, khiến cho mô hình chiến binh lý tưởng bị sụp đổ từ bên trong. Đó là một nghịch lý đau đớn, khi một xã hội rèn nên những chiến binh vĩ đại nhưng lại thất bại trong việc duy trì chính cái hệ thống đã sản sinh ra họ. Quyền lực đáng nể của phụ nữ Sparta. Không phải cứ nhắc đến Sparta là chỉ nói về chiến tranh, giáo dục quân sự hay những chiến binh sắt thép. Bên dưới lớp áo giáp dày và kỷ luật sắt đá ấy là cả một xã hội tiến bộ và kỳ lạ, đôi khi trái ngược hoàn toàn với những chuẩn mực cổ đại cùng thời. Nếu như trong thế giới cổ đại điển hình, nam giới là người có quyền chi phối và phụ nữ thường bị xem là cái bóng mờ sau cánh cửa gia đình, thì phụ nữ Sparta lại là một ngoại lệ táo bạo, vì họ được tạo điều kiện để học đọc, học viết, rèn luyện thể chất và được khuyến khích phát triển cả trí tuệ lẫn sức mạnh cơ thể. Vì thế, các cô gái trẻ còn được dạy nhảy, đấu vật, ném đĩa và thi đấu thể thao công khai. Họ cũng không bị bó buộc trong các bộ trang phục nặng nề mà được tự do mặc các trang phục ít vải hoặc thậm chí là khỏa thân khi chơi thể thao để có thể di chuyển thuận tiện hơn. Thay vì phải kết hôn sớm từ những năm 12 cho đến 13 tuổi, thì luật ở Sparta quy định cấm kết hôn với phụ nữ chưa đủ 20 tuổi. Đây là sự vượt bậc trong tư duy y học, vì người phụ nữ cần có sự hoàn thiện về cơ thể để sinh con. Đặc biệt hơn, khi nam giới thường vắng mặt ở nhà vì chiến tranh hoặc là huấn luyện quân sự, thì phụ nữ không chỉ làm nội trợ mà còn là người điều hành kinh tế gia đình. Họ sở hữu đất đai, có thể kế thừa tài sản và có quyền quản lý khối tài sản riêng. Ước tính, phụ nữ Sparta nắm giữ khoảng 35% tổng diện tích đất của thành bang, biến họ trở thành một lực lượng kinh tế thực sự trong lòng xã hội. Ngoài ra, họ còn được phép thực hiện các mối quan hệ tình dục ngoài hôn nhân,
điển hình như tục chia vợ. Trong bối cảnh dân số suy giảm thì nhà nước đã khuyến khích sinh sản bằng mọi giá. Vì vậy, một người phụ nữ có thể sinh con với nhiều người đàn ông, miễn là đứa bé khỏe mạnh và ưu tú thì sẽ không bị xem là ô nhục mà là trách nhiệm với quốc gia. Bên cạnh đó, còn có các ghi chép về đồng tính nữ. Khác với các thành bang như là Athens, nơi mối quan hệ đồng giới chủ yếu gắn liền với tầng lớp nam và mang tính biểu tượng hơn là thực tế, thì ở Sparta, nhiều ghi chép cho thấy các mối quan hệ giữa phụ nữ với nhau không những tồn tại mà còn được chấp nhận trong một mức độ nhất định. Nhiều phụ nữ trẻ ở Sparta được nuôi dưỡng trong một môi trường gần gũi thể chất khi cùng tập luyện, cùng sinh hoạt và chịu sự giám sát từ những phụ nữ lớn tuổi hơn, và từ đó đã hình thành một mối quan hệ mang tính cảm xúc, thậm chí là tình dục cũng có thể nảy nở. Vai trò và quyền được tiếp cận tri thức cũng đã tạo nên những người phụ nữ xuất sắc, mà nổi tiếng nhất là nữ hoàng Gorgo, vợ của vua Leonidas đệ nhất. Bà không chỉ là hoàng hậu mà còn là cố vấn sắc sảo, người từng cảnh báo về âm mưu của Ba Tư và đã được Herodotus ghi nhận là phụ nữ hiếm hoi xuất hiện trong đời sống chính trị. Nữ hoàng từng có câu trả lời nổi tiếng về quyền của phụ nữ Sparta như sau: Đây được coi là một tuyên ngôn cho tinh thần ngang hàng giữa hai giới trong xã hội đặc biệt này. Laconophilia, sự lý tưởng hóa Sparta. Dù đã biến mất khỏi bản đồ chính trị từ rất lâu, nhưng Sparta vẫn chưa bao giờ rời khỏi trí tưởng tượng của nhân loại. Bằng một cách kỳ lạ, thành bang nhỏ bé ấy lại được hậu thế tôn vinh, thần thoại hóa và lý tưởng hóa tới mức trở thành một biểu tượng vượt thời gian. Hiện tượng đó mang tên Laconophilia, nghĩa là sự ái mộ và sùng bái Sparta. Về mặt từ nguyên, Laconophilia bắt nguồn từ Laconia, vùng đất nơi Sparta tọa lạc. Và trong lịch sử phương Tây, nhiều giai đoạn khác nhau đã chứng kiến sự trỗi dậy mạnh mẽ của tư tưởng này. Người ta không chỉ ngưỡng mộ Sparta vì chiến công Thermopylae huyền thoại, mà còn ngưỡng mộ cả lối sống không giống ai của họ. Do đó, không phải ngẫu nhiên mà từ Spartan ngày nay trong tiếng Anh lại mang nghĩa là giản dị đến mức khắc khổ, từ chối tiện nghi và xa hoa, bởi đó chính là cốt lõi trong mô hình xã hội của Sparta. Hiện tượng lý tưởng hóa Sparta không chỉ dừng lại ở các nhà sử học hay là triết gia mà còn lan rộng đến văn hóa đại chúng, đặc biệt là phim The 300 Spartans vào năm 1996 hay bộ truyện tranh 300 của Frank Miller, sau đó đã được chuyển thể thành phim. Đáng chú ý là nhiều quốc gia hiện đại, nhất là trong thời kỳ quân sự hóa thế giới, đã chủ động mượn hình ảnh Sparta để tô vẽ lý tưởng cho dân tộc của mình. Chẳng hạn như Vương quốc Phổ, quốc gia Đức tồn tại từ năm 1701 đến năm 1918, từng được gọi với cái tên Sparta của phương Bắc vì nhà nước này cũng đã xây dựng quân đội mạnh mẽ giống Sparta. Thậm chí, họ còn được Voltaire, nhà văn, triết gia và bạn thân của vua Frederick Đại Đế đã mô tả bằng câu nói: buổi sáng là Sparta, buổi chiều là Athens. Bên cạnh đó, Thụy Điển vào thế kỷ 17 cũng được gọi là Sparta của vùng Scandinavia bởi vì họ đã xây dựng được một quân đội hiện đại và mạnh mẽ khi liên tục thắng trận và áp đảo các nước láng giềng. Hay là Montenegro vào thế kỷ 18-19 đã được gọi là Sparta của vùng Ban Căng nhờ vào sự kiên cường chống lại đế chế Ottoman để giữ vững bản sắc chiến binh của mình. Cũng không thể thiếu cái tên Phần Lan trong cuộc chiến tranh mùa đông từ cuối năm 1939 đến đầu năm 1940. Họ đã khiến cho cả thế giới phải sửng sốt khi đứng vững trước người khổng lồ Liên Xô, và từ đó họ được gọi là Sparta của phía đông. Ngay cả Adolf Hitler và các tướng lĩnh của Đức Quốc xã cũng đã từng công khai bày tỏ sự ngưỡng mộ đối với mô hình của người Sparta, một xã hội không cho phép sự yếu đuối, không chấp nhận cá nhân hóa và sẵn sàng trừng phạt cái gọi là sự lệch chuẩn bằng danh nghĩa bảo vệ giống nòi. Đây cũng là một lý do khiến cho Hitler thực hiện các cuộc thanh trừng sắc tộc của mình. Như vậy, nguồn gốc của người Sparta không chỉ là câu chuyện về một nhóm người di cư dựng nước mà còn là quá trình kiến tạo một bản sắc dân tộc hoàn toàn khác biệt trong lòng thế giới Hy Lạp cổ đại. Dù mang trong mình dòng máu Dorian và gắn liền với thần thoại Hercules hay là truyền thống bộ tộc phương Bắc, thì họ cũng đã trở thành một thực thể riêng biệt, nơi sức mạnh thể chất, kỷ luật tập thể và lý tưởng chiến binh đã được đặt lên hàng đầu. Đặc biệt, trong sự khắt khe của kỷ luật đó, vẫn có những tiến bộ đáng nể về quyền và vai trò của phụ nữ trong xã hội đương thời. Và trên đây là những thông tin về người Sparta. Nếu các bạn biết thêm điều gì thú vị về cộng đồng này thì hãy để lại ý kiến xuống phần bình luận nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.